Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Lâu lắm rồi Vành Khuyên chưa chia sẻ cho mình công thức và cách làm bánh mì. Đây là một loại bánh mà Vành Khuyên thường làm khi nhà có tiệc có khách, hoặc là khi mà đi tiệc đó. Nếu mà ai mời mình tới nhà đó thì mình mang theo cái bánh này. Mình làm nó nhanh, gọn, đơn giản mà nó thơm lắm. Ai cũng thích hết. Cái bánh mềm xốp, nhìn nó cưng, thiệt là cưng luôn. Nguyên liệu rất là dễ kiếm luôn. Hồi nhỏ các con đi học á, mình khuyên hay làm cái bánh này để đem vô trường bán nữa, và mấy em bé nó thích lắm. Làm rất là dễ, người nào không có máy cũng làm được luôn. Mình khuyên lấy ra để mình nhìn thấy cái bánh nè, đó, mềm xốp và rất là thơm. Đầu tiên á, là mình làm nhân trước, bởi vì cái nhân này mình có thể để được 2-3 ngày trong tủ lạnh. Đây là sữa tươi không đường, 3,5% chất béo, hoặc là mình có thể lấy sữa nguyên kem, nó càng béo thơm hơn. Mình lấy 60ml. Đây là một cái trứng gà, nhưng mà mình chỉ lấy cái lòng đỏ thôi, và mình nhớ chừa lòng trắng lại chút nữa mình làm bánh mì. Nếu mình ăn ngọt nhiều thì mình cho nhiều, còn mình khuyên thấy 2 muỗng canh đường là vừa, tức là 30g đó. Rồi mình cho 2 muỗng canh tinh bột bắp, mỗi muỗng như vậy nó khoảng 7,5 cho đến 8g. Sau đó thì mình sẽ quậy cho đều, thiệt là đều, để cho nó không có bị ốc trâu đó. Rồi mình đông thêm 3/4 cup sữa nữa, tức là 190ml. Cho lên bếp mình nấu lửa lớn, mình quậy liên tục luôn. Khi mình thấy ở bên dưới nó hơi nặng nặng thì lúc này mình hạ xuống lửa trung bình. Tiếp tục mình quậy liên tục luôn, sát với đáy nồi. Và khi mình thấy nó đặc như vậy và hơi sôi sôi lên, tức là mình nhìn thấy nó sôi bụp bụp á, thì lúc đó mình tắt lửa. Như vậy là được nè, mình đừng nấu đặc quá nó bị cứng. Sau đó mình cho chút xíu muối, rồi cái mình cũng quậy cho nó đều lên. Hơi chảy chảy như vậy là được. Mình sẽ cho nó ra ngoài. Bây giờ mình cho một gói đường vani 8g, hoặc là 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Hoặc là mình mài cái vỏ cam hay là vỏ chanh mình cho vô cũng thơm lắm. Rồi mình quậy cho thiệt đều. Mình đã xong cái nhân. Tiếp theo mình khuyên lấy, đây là 120ml sữa tươi không đường, tức là 1/2 cup á. Mình có thể lấy luôn sữa, hoặc là cho 60ml nước, cho chung với sữa luôn. Ăn ngọt nhiều thì mình cho thêm đường, mình khuyên lấy 3 muỗng canh đường, nó khoảng 42 cho đến 45g. Mình quậy cho đường tan, thiệt tan. Sau đó mình làm ấm. Mình khuyên cho vô lò vi sóng, mình để 30 giây. Đây là men nở, tức là men nâu. Có người còn gọi là men nở nâu đó. Mình khuyên cho 1 muỗng cà phê vô trong sữa. Lưu ý là cái sữa của mình nó ấm, nó không được nóng nó chết men. Mình trộn cho đều, xong rồi mình sẽ ủ 10 phút để cho men nở. Bước này người ta gọi là kích hoạt men. Thỉnh thoảng thì mình quay lại và lấy cái phới này, mình quậy đều cho nó đừng có vón cục, giúp cho cái nhân của mình nó mịn màng. Sau khi nguội rồi thì mình cho vào trong cái tô. Nhân nó sẽ chảy như vậy là ngon nhất. Mình lấy ni lông folie, cái mình để sát cái mặt luôn, như vậy để cho nó không có bị tụ hơi nước á. Rồi mình sẽ cho vào trong tủ lạnh. Cái này mình có thể để được từ 2 cho đến 3 ngày ở nhiệt độ 5 độ C. Đây là bột làm bánh mì, ở Đức là 550, tức là bread flour. Ở Pháp là 45. Mình lấy hàm lượng protein từ khoảng 11 cho đến 12% là được. Lấy cái tô lớn mình cho vô nửa muỗng cà phê muối. Và lấy 360g bột bánh mì.
tức là 2 cup và 3/4 cup nếu mà mình không có cái cân. Sau 10 phút thì men của mình nó nổi lên như vậy. Như vậy là men nó hoạt động. Nếu mà nó chìm tức là men nó chết thì mình bỏ đi, mình mua cái mới. Cái lòng trắng trứng lúc nãy mình khuyên cân được là 30 gram. Mình cho vô trong men luôn. Rồi cho vô đây 3 muỗng canh dầu ăn, tức là 45 ml. Mình cho cái chén này từ từ vào trong bột, vừa cho vừa quậy như vậy nè, để cho nó không có bị nhão bột. Nếu như mình có máy thì mình có thể cho cái bột này vô trong cái máy mình nhồi cho nó nhanh. Nhưng mà hôm nay mình khuyên sẽ chia sẻ cái cách mà mình không cần máy. Đó là sau khi mình trộn đều cái bột nó giống như vậy nè. Rồi cái mình có thể lấy cái tay của mình đó, mình trộn lại cho nó không có còn bột khô. Cái cách này thì mình khuyên cũng đã có chia sẻ rất là nhiều lần, tức là không cần nhồi bột, mình sẽ để cho bột nghỉ. Bột càng nghỉ càng lâu thì nó sẽ đàn hồi, thì nó sẽ tạo ra gluten, thì lúc đó mình khỏi cần phải nhồi. Mình khuyên sẽ vo tròn lại, xong rồi mình đậy kín bằng cái khăn hoặc là cái giấy nylon folie này, mình để trong vòng 30 phút, tức là mình để ở nhiệt độ phòng luôn. Sau 30 phút thì mình quay lại, và lúc này cái bột nó nở ra hơn chút xíu. Mình khuyên lấy lên, mình thấy nó tạo gluten nè, tức là nó đã dai rồi. Cái bước này mình làm như vậy thì mình đỡ phải nhồi. Nếu như mà mình nhồi luôn bằng tay thì mình khuyên nghĩ là 20 phút. Còn nhồi trong máy thì khoảng 15 cho đến 17 phút. Nếu mình có máy thì mình sẽ làm nhanh hơn, đỡ phải ủ giống như mình khuyên làm cái cách này. Nhưng mà cách này thì khỏi cần sử dụng máy. Mình cũng vo tròn xong rồi cái mình để đây. Và đừng quên là phải đậy lại. Bước thứ hai này là mình ủ bột chừng khoảng 20 phút thôi. Rồi sau khi đủ thời gian rồi, mình khuyên lại lấy bột ra, mình nhìn thấy ở đây. Bây giờ là cái bột của mình nó giống như là cái bột mình nhồi bằng tay hoặc là nhồi bằng máy mà mình nhồi liên tục đó. Mình đấm cho nó xẹp xuống. Rồi mình sẽ gấp bột lại. Hoặc là mình cũng có thể cầm lên rồi mình vo tròn. Nhưng mà mình khuyên làm cái cách gấp bột này giúp cho bột nó tạo gluten, giúp cho bánh của mình nó có độ dai sau khi làm xong. Sau khi mình vo tròn xong rồi mình có thể đập bột, hoặc là mình làm sao cũng được, miễn là mình vo cho nó tròn lại, sao cho cái mặt bột nó bóng là giống như vậy. Mình sẽ lấy một chút xíu dầu ăn mình cho vô tay, sau đó cái mình cho lên bột, mình thoa đều trên dưới luôn, cũng như mình có thể thoa luôn cái chậu đựng bột để cho chút xíu mình ủ xong nó không có dính. Và tiếp tục mình lấy nylon folie đậy lại để ở đây 20 phút nữa. Bước tiếp theo thì mình lấy 30 g bơ không có muối. Nếu như mình muốn cho bơ vô trong bánh cho nó thơm Và bột lúc này mình đã ủ đủ thời gian. Mình khuyên lấy lên, mình nhìn thấy cái mặt bột nè, nó phẳng như vậy. Mình sẽ áo bột ở bên dưới mặt bàn. Và nhớ lấy tay mình phả bột. Sau đó cái mặt bóng mình sẽ để xuống dưới. Là như vậy. Rồi mình sẽ chia ra làm thành 12 phần, tức là mình sẽ làm được 12 cái bánh. Nếu mà mình có thời gian xiên thì mình cân luôn là 54 gram, 53 cho đến 54 gram thì chút cái bánh mình làm ra nó đều và nó đẹp. Mình khuyên chia ở đây là 12 phần. Đây là cách tạo hình. Mình chia xong là mình vo tròn lại luôn. Mình lấy ngay cái chỗ vết cắt mình làm như vậy. Cô bác anh chị em và các bạn nhìn mình khuyên làm nè. Phần khô mình để vô trong, mà phần ướt mình để ra ngoài. Sau đó mình lấy tay, mình gói lại rồi mình lấy tay mình vo cho nó tròn.
Mình khuyên làm thêm một cái nữa để mình nhìn thấy. Cũng có thể mình để xuống mặt bàn rồi mình làm như vậy luôn, miễn sao là sau khi mình gói nó lại xong á, là một cái mặt ở bên trên này nè nó bóng, xoa cho nó tròn như vậy. 12 phần này mình sẽ lấy cái khăn ẩm, tức là mình nhúng nước xong mình vắt cho ráo, đậy lại và mình ủ khoảng 10 phút. Bước này là mình chỉ để bột nghỉ thôi chứ mình không có ủ lâu, bởi vì ủ lâu chút xíu nữa nó lên bong bóng á, khó cán lắm. Mặt bánh nó sẽ không có phẳng. Rồi bây giờ mình sẽ tạo hình cái mặt bóng của cục bột á, mình sẽ để xuống bên dưới. Và mình cũng nhớ là phải áo bột mặt bàn. Sau đó mình lấy cái tay mình đè xuống cho nó dạt ra cho nó tròn đó. Và nhớ rắc bột áo. Xong rồi mình sẽ cán. Cô bác anh chị em và các bạn mình lưu ý là mình sẽ cán sao cho nó phẳng cái mặt á. Và canh làm sao nó khoảng từ 11 cho đến 12 cm đường kính của cái miếng bột như vậy. Bây giờ thì mình mới cho bơ để cho bánh thơm. Ngay từ đầu Vành Khuyên không có cho bơ, bởi vì Vành Khuyên muốn làm như vậy thì cái bánh của mình để lâu nó vẫn mềm, nó không có bị cứng. Bởi vì nếu mà cái bánh mình để lâu á, bơ nó sẽ cứng lại. Thành thử ra mình cho dầu, bây giờ mình mới cho bơ thì bánh nó thơm. Nhân á, thì mình cho vô khoảng 23 cho đến 24 gram. Nếu mình thích nho thì mình có thể cho thêm vô. Và tạo hình thì mình khuyên làm ở đây, cô bác anh chị em và các bạn mình cùng coi và cùng làm nè. Rất là dễ luôn. Cắt hình chữ nhật xong mình lấy một phần, mình choàng qua. Và cái này là mình không cần phải gói cái nhân lại kỹ, mình chỉ choàng nó qua thôi. Cái thứ hai này nè, mình sẽ gói lại, tức là mình miết hai cái đầu này lại. Cái thứ ba thì mình cũng vậy luôn, và mình miết hai cái đầu lại luôn cho nó dính lại. Mình sẽ choàng xuống bên dưới để cho nó ra cái hoa hồng. Đó là như vậy. Nhớ là mình miết cho kỹ lại để không thôi chút mình nướng nó bung. Rồi xong rồi. Mình khuyên sẽ làm thêm một cái nữa để cho mình dễ nhìn thấy hơn. Cái này mình có thể miết hoặc là không miết đều được. Nhưng mà từ cái thứ hai, thứ ba, thứ tư là bắt buộc mình phải miết cho nó chặt hai cái đầu bột lại. Rồi như vậy là đã xong, tiếp tục mình sẽ làm cho hết. Và cho lên khay, cái khay của mình á là mình lót cái giấy nướng bánh. Sau khi làm xong á thì mình sẽ đậy lên bằng cái ni lông folie. Và cái ni lông này mình có thể thoa dầu cho nó không có dính, mình ủ khoảng 60 phút. Nhiệt độ phòng là 22 độ C. Sau khi đủ thời gian lúc này mình sẽ đi làm nóng lò ở 180 độ C, tức là 356 độ F. Mình lấy một cái lòng đỏ trứng nguyên và 1/3 cái lòng trắng. Sau đó mình đánh đều. Để cho kỹ hơn á, thì mình khuyên cho qua rây, như vậy chút nữa mình quét cái mặt bánh nó sẽ đẹp hơn. Bởi vì cái lòng trắng lòng đỏ này nó mịn và đều á. Bây giờ bánh mình đã thấy nó nở lên như vậy. Lần lượt mình quét lên. Lưu ý là để cho cái bánh nó đẹp á, thì mình đừng có quét nhiều quá. Tức là cái cọ mình nhúng giống như Vành khuyên nè. Xong rồi mình quét một lớp mỏng lên thôi. Sau khi mình quét xong rồi mình chuyển qua cái khác. Và mình sẽ không có quét lại cái mà mình đã quét, bởi vì mình quét lại á, là nó bị sọc. Quét xong rồi thì thôi. Tiếp tục mình sẽ quét cho xong. Lò của Vành khuyên có 5 tầng. Và mình sẽ nướng ở 180 độ C, tức là 356 độ F. Trong vòng từ 20 cho đến 24 phút.
Nếu mình thích cho nó nâu á, thì mình nướng 24 phút. Mình khuyên nướng cho nó vàng thì 20 phút. Rồi như vậy là đã xong. Bánh của mình nè, dễ thương chưa? Cô bác anh chị em và các bạn làm giống như mình khuyên đi, nó dễ lắm. Mình làm những cái hoa này vào những cái dịp lễ 8 tháng 3 hoặc là những dịp lễ cho các em bé như là 1 tháng 6, Quốc tế thiếu nhi, hoặc là như ở Đức thì mình khuyên làm mang vô trường, hoặc là khi nhà có tiệc có khách. Mình làm bánh để uống trà. Những khi nào mà khách mời mình tới nhà dự tiệc á, mình có thể làm nhiều thiệt là nhiều luôn. Mình mang tới, rất là tiện và ai cũng thích. Bởi vì bánh thơm, dễ ăn, nó không có bị ngọt nhiều. Ngay khi bánh nóng á, thì mình sẽ quét liền bơ, giúp cho bánh nó mềm và thơm. Để trên khay xong mình chờ ấm, mình sẽ cho ra dĩa. Mình khuyên lấy cái mặt dưới cho mình nhìn thấy nè. Cái màu rất đẹp luôn. Và như vậy là Vành Khuyên vừa chia sẻ xong đến cô bác anh chị em và các bạn mình cách làm bánh mì hoa hồng rất là dễ thương. Bánh mì hoa hồng nhân pudding, thơm ngon, mềm xốp. Nếu thích video của Vành Khuyên thì cô bác anh chị em và các bạn mình đừng quên bấm like, chia sẻ video cho nhiều người cùng xem, đăng ký kênh để nhận thông báo khi Vành Khuyên có video mới, đón xem video vào các ngày thứ 3, thứ 6 hàng tuần. Thỉnh thoảng Vành Khuyên chia sẻ thêm thứ 5, chủ nhật nếu mà có thời gian. Bánh làm xong, chờ ấm là mình phải đậy lại liền để cho nó không có bị khô á. Mặt trên mặt dưới của bánh nè, nhìn dễ thương chưa? Rất là mềm và xốp. Khi mà mình ấn bánh vô là mình thấy nó mềm lắm luôn. Ấn xuống, khi mà thả tay ra mình thấy nó phồng lên như vậy đó, tức là bánh của mình nó đạt. Bẻ ra bên trong cho mình nhìn thấy là bánh xốp lắm luôn. Sau khi làm xong, cái mình để hơi nguội, bây giờ mình mới lấy ni lông folie là mình đậy lại liền. Bởi vì nếu mà mình không đậy lúc nó ấm á, mình để cho nó khô, nó bốc hơi nước rồi nó sẽ bị cứng bánh. Hoặc là trong trường hợp mình muốn làm lâu á, để lâu á thì mình cho vào trong tủ lạnh. Mà cũng nhớ gói lại. Khi nào cần ăn á thì mình cho vô lò vi sóng mình bấm 10 giây. Bánh này cũng có thể rắc đường bột lên. Ngon lắm luôn nè.